với toàn thể quý thầy cô, các bạn nữ sinh của liên khoa điều dưỡng trong cái buổi Miss Earth 2017 ngày hôm nay. Và lần này là lần thứ 3 mà Tuấn Anh được đứng trên sân khấu này để mà giao lưu cùng với các bạn liên khoa điều dưỡng của trường Đại học Y Dược. Và trong buổi tối ngày hôm nay thì xin gửi tới quý vị một sáng tác của nhạc sĩ Phó Đức Phương, bài hát mang tên Về Quê. Rất là vui khi mà đến đây được hát cho quý vị nghe. Anh cho lớn nhạc lên cho em được không ạ? Ngày ấy bên bờ sông La, anh nghe câu hò vĩ dài. Để một mình anh đi xa, để ngàn lần anh nhớ mãi. Ngày ấy con đò đưa thuyền, một người lữ khách qua sông. Người ơi sao mà sâu
câu thơ, câu đời, câu trời. Nay anh trở về bên dòng sông Lam, con đò ẩn nguyên dòng sông còn đó. Câu hò quê mình ngục mạc mà thương, ngày xưa anh mang đi khắp nẻo đường. Câu hò vì rằng cho anh đầy mơ ước. Nay anh trở về bên dòng sông Lam, con đò vẫn nguyên dòng sông còn đó. Quê mình mộc mạc mà thương, ngày xưa anh mang đi khắp nẻo đường. Câu hò vì rằng anh thương trọn đời. Người ơi, mỗi ba năm mới đứng còn mặt, gừng chín hàng gừng hãy còn cay. Đôi ta tình nặng nghĩa dày, dù có xa nhau đi chăng nữa thì ta vạn sáu ngàn ngày không đỏ và xa. Ngày ấy bên bờ sông Lam, để một đời anh đi xa, để ngàn lần anh nhớ mãi. Ngày ấy con đò đưa tiền, một người lữ khách qua sông. Người ơi sao mà sâu thẳm, câu thương, câu đời, câu trời. Nay anh trở về bên dòng sông Lam, con đò vẫn nguyên dòng sông còn đó. Câu hò quê mình mộc mạc mà thương, ngày xưa anh mang đi khắp nẻo đường. Câu hò vì rằng cho anh đầy mơ. Nay anh trở về bên dòng sông Lam, con đò vẫn nguyên dòng sông còn đó. Câu hò quê mình mộc mạc mà thương, ngày xưa anh mang đi khắp nẻo đường. Câu hò vì rằng anh thương trọn. Cay gừng mỗi lần đường quê, người ơi. Rồi một lần nữa xin cảm ơn tất cả quý thầy cô cùng tất cả các bạn sinh viên. Chúc cho Meet Nurse 2017 của chúng ta thành công tốt đẹp. Xin cảm ơn.